Tại sao đường thẳng, con đường ngắn nhất giữa hai điểm, lại không phải là con đường nhanh nhất để một quả cầu lăn đến đích? Câu hỏi tưởng chừng đơn giản này lại ẩn chứa một sự thật vật lý có thể lật đổ nhận thức của bạn về thế giới tự nhiên. Từ năm 1638, nhà bác học Galileo Galilei đã phát hiện ra một hiện tượng bất thường trong một thí nghiệm đơn giản. Khi thả hai quả cầu từ cùng một độ cao, một quả trượt xuống theo đường thẳng, quả còn lại theo đường cong. Kết quả khiến người ta bất ngờ, quả trượt theo đường cong lại đến đích nhanh hơn. Bí ẩn này đã khiến giới khoa học đau đầu suốt hơn nửa thế kỷ. Mãi đến năm 1696, nhà toán học Johann Bernoulli đã chính thức đưa ra thách thức với toàn bộ giới trí thức châu Âu, ai có thể tìm ra con đường nhanh nhất giữa hai điểm cho một vật rơi trượt không ma sát. Thực tế, ông đã biết đáp án, nhưng muốn dùng câu hỏi này để thử thách uy quyền của các nhà khoa học đương thời. Lúc ấy, Newton, khi đó đã hơn 50 tuổi, sau khi nhận được bức thư thách đố vào một đêm nọ, chỉ với một cây bút lông ngỗng và vài tờ giấy nháp, ông miệt mài tính toán suốt đêm. Đến sáng, ông đã dùng vi phân và vi tích phân để tìm ra lời giải đúng. Đó chính là đường cycloid, một đường cong nổi tiếng trong toán học. Nguyên lý sinh ra đường cycloid không quá phức tạp, khi một điểm cố định trên một vòng tròn lăn trên mặt phẳng, điểm đó sẽ vẽ nên đường cycloid. Tuy nhiên, ý nghĩa vật lý của nó lại khiến người ta phải nhìn nhận lại về khái niệm đường ngắn nhất. Mặc dù đường cycloid trông có vẻ cong và dài hơn đường thẳng, nhưng chính vì độ dốc ban đầu lớn hơn, quả cầu sẽ nhanh chóng đạt được gia tốc cao hơn, chuyển hóa hiệu quả thế năng trọng lực thành động năng, từ đó rút ngắn tổng thời gian di chuyển. Đây chính là con đường mà vật thể đi nhanh nhất, chứ không phải ngắn nhất. Sau Bernoulli, nhiều nhà toán học vĩ đại khác như Euler và Lagrange tiếp tục mở rộng tư tưởng này. Họ phát hiện rằng hầu hết mọi chuyển động trong tự nhiên, từ quả cầu rơi, hành tinh quay đến ánh sáng truyền đi, đều tuân theo một nguyên lý tối ưu nhất định. Và ẩn sau đó là một đại lượng vật lý có tên gọi tác dụng lượng. Nguyên lý này phát biểu rằng trong tất cả các con đường khả dĩ mà một vật có thể đi, tự nhiên luôn chọn con đường sao cho tác dụng lượng là cực tiểu hoặc cực trị. Đây được gọi là nguyên lý tác dụng tối thiểu, một nguyên lý trung tâm trong vật lý hiện đại. Từ định luật Newton, phương trình Maxwell, phương trình trường hấp dẫn của Einstein đến nguyên lý tích phân theo đường của Feynman trong cơ học lượng tử, tất cả các định luật vật lý đều có thể được mô tả và thống nhất dưới nguyên lý biến phân của tác dụng lượng. Đây không chỉ là một quy luật toán học mà còn là một triết lý sâu sắc về tự nhiên. Vũ trụ luôn vận hành theo cách hiệu quả nhất, tiết kiệm nhất. Mỗi một chuyển động, mỗi một quỹ đạo đều là kết quả của một quá trình tối ưu toán học chính xác đến kinh ngạc. Nghĩ kỹ mà xem, điều này thật sự khiến người ta giận người. Nếu trong vũ trụ này thực sự tồn tại một luật tối thượng, thì có lẽ bí mật đó chính là nguyên lý tác dụng tối thiểu, nền tảng sâu xa nhất của mọi chuyển động, mọi tương tác trong vũ trụ. Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé.